Tái sinh vào năm 92, chú hai đón ông nội về nhà, rước kiệu thần trừ tà cho ngôi nhà. 10.000 tệ đã tới tay. Theo kế hoạch đã định, Võ Tòng đến nông trường một chuyến, dùng 5.800 tệ mua một chiếc xe 3 bánh. Chiếc xe 3 bánh hiệu Hoa Lâm này chất lượng 10 năm 8 năm, không cần thay đổi động cơ diesel. Xe rẽ trái vào đường Lương Sơn Bạc, một chiếc xe đạp phía trước kêu leng keng. Nghe tiếng hai bánh sắp rời nhau, mỗi bánh xe đi một ngả. Chú trưởng thôn, chú lại đi uống rượu với lãnh đạo thị trấn à? Võ Tòng, cậu mới mua xe 3 bánh à? Không phải tôi mua, chẳng lẽ là mượn của người khác? Trong lòng Võ Phúc Ngân thình thịch tán loạn. Võ Tòng đã làm ăn được 1 tháng. Tiền kiếm được có thể mua được chiếc xe 3 bánh mới. Chú Ngân ơi, lát nữa giúp tôi gọi người sửa mái nhà trước cửa. Tôi sẽ chở chú đi lấy cát. Đất trồng dưa lưới phải có lớp cát để chèn chặt mặt màng phủ. Thật sao? Võ Tòng, cậu có giữ lời không đó? Chú Ngân, có khi nào tôi không giữ lời không? Chú lên đi, lát nữa về làng gọi người. Võ Phúc Ngân nhảy lên xe Hoa Lâm. Xe tiếp tục chạy, tiến vào thôn Lương Sơn Bạc với âm thanh ồn ào. Kim Liên ở trong sân chiều chọc con chó Hắc Tử dỗ con trai chơi. Xem bố mua gì cho hai mẹ con này. Ba, là bánh. Cho con, mẹ và ông nội, mỗi người mỗi cái. Võ Tòng, anh đã mượn xe của ai? Sao không đi bằng xe máy? Anh đã mua nó với giá 5.000 tệ. Xe của chúng ta không phải mượn của người khác. Một chiếc xe 3 bánh với giá 5.000 tệ. Tiền đâu ra mà chơi sang vậy ông xã? Liên, cảnh sát truy nã kẻ giết người ẩn danh trong khu mỏ. Anh đã đến công an huyện, cung cấp manh mối quan trọng cho cục trưởng Cao, trực tiếp bắt hắn. Anh được tặng tiền thưởng và anh đã mua chiếc xe 3 bánh mới này. Kim Liên nghe xong sửng sốt, nửa ngày không tỉnh táo. Chiều nay, Kim Liên đẩy cơm cho bà con nông dân giúp sửa đường, nấu một mâm cơm thịnh soạn. Võ Tòng, lại đây nói chuyện. Chú Ngân, chú nói sao? Tối nay con đưa ông nội đến nhà chú con. Chú hai của con đã rước kiệu thần ở đình làng về dàn xếp nhà cửa. Chú Ngân, Vương Cầm bị bắt, quỷ trong nhà chú hai đã biến mất. Chú tôi muốn đối xử tốt với ông nội tôi không thể ngăn cản, không cần phải làm thế đâu. Võ Tòng, đừng nói thế. Cho chú mày một cơ hội. Đây không phải là thay đổi sự mơ hồ trong lòng chú hai mày sao? Đừng cố chấp được không? Được rồi, đến tối tôi đưa ông nội đến nhà chú tôi. Ông nội tôi không đi thì sao? Ông nội sợ hãi khi nhìn thấy túp lều đó. Chú hai của mày nói ông ấy đã phá hủy túp lều đó rồi. Hả? Chú tôi đã phá bỏ cái lều đó rồi à? Khó đỡ với chú hai thật chứ. Võ Tòng không nghĩ tới. Năm nay trưởng thôn có khoan được giếng chạy bằng động cơ không? Anh chỉ cần nói ra thôi. Trưởng thôn, đừng lãng phí hết số tiền chúng tôi đã nộp. Đến lúc đó, chúng tôi sẽ không đóng góp bất kỳ đồng nào nữa. Thật là vãi lòn, tôi đã góp 100 tệ. Anh thậm chí còn không đưa biên lai cho tôi. Võ Phúc Ngân bị mọi người nói, ho khan vài tiếng. Các người la hét gì thế? Tôi đến thị trấn này không phải để đào giếng. Các người nghĩ giữ cái chức này dễ dàng sao? Làng chúng ta không có nước, không có giếng khoan. 20, 30 năm nữa vẫn là cái làng tồi tàn thôi. Võ Tòng nghe thấy mọi người đang tranh cãi về việc khoan giếng máy, trong lòng thở dài. Trong làng sẽ có giếng máy, có nước tưới tiêu. Nhưng 30 năm sau, làng này vẫn rách nát. Người rời làng nhiều hơn người trở về làng. Người trẻ đi làm ở thành phố. Sau bữa tối, chú Võ Đại Lang đến đón ông nội. Ông nội vươn bàn tay run rẩy, lau nước mắt cho con trai thứ hai, cũng là nước mắt tung hoành. Bố ơi, con sẽ rước bố về nhà. Con và Vương Cầm ly hôn rồi, sau này bố sẽ ở trong nhà chính. Võ Công tuy đã già, nhưng không già đến mức không thể hiểu được. Đứng lên đi theo Võ Đại Lang. Đúng 10 giờ tối, trong nhà Võ Đại Lang ầm ĩ. Ông đến đình làng rước kiệu thần về dàn xếp nhà cửa. Bàn thờ được mang ra đặt ở giữa sân để vài chung rượu và lư hương. Võ Tòng nhếch miệng cười. Đúng là cổ hủ lạc hậu. Tại sao lại phải cúng rượu? Làm gì có chuyện đó? Im lặng, tất nhiên phải cúng rượu. Đừng bàn tán lung tung, đó là phong tục. Hai kiệu phu lắc lư, đi một vòng quanh người Võ Đại Lang. Bình an nhé, đại cát đại lợi. Một cái bát bay ra khỏi kiệu, rớt vào góc sân, giữ chặt. Võ Tòng trợn tròn mắt. Cái bát bay xa như vậy mà không bị vỡ. Mấy kiệu phu luyện bản lĩnh tốt thật đó. Trong đầu Võ Tòng chỉ nghĩ xem trong bát có gì. Ngũ đệ, ngươi nói là hai người bọn họ lắc kiệu, hay là kiệu kéo hai người bọn họ đi? Từ ca, ngươi không hỏi cái thứ vô nghĩa đó chứ. Đương nhiên là kiệu thần kéo hai người bọn họ lắc. Kiệu nặng, hai người có thể di chuyển sao? Đúng vậy, nếu hai người không khiêng kiệu, có thể bay lên nóc nhà ngay lập tức. Vấn đề này đã được thảo luận trong làng. Hàng ngàn năm, hàng trăm năm. Trong sân tối đen như mực, không nhìn thấy gì cả. Võ Tòng lặng lẽ đi tới trước cái bát úp ở góc tường, nắm lấy, lật nó lại và nhìn. Giữ nguyên như cũ. Tiếp tục xem xét, phát hiện có điều gì đó rất bất thường trong lòng cái bát. Trong lòng bát chuyển sang màu đỏ. Theo lý thuyết, phải mất 49 ngày mới chuyển sang màu đỏ. Kiệu thần chú hai mời súng thật là lợi hại. Võ Tòng nhếch môi cười trộm, quay lại và vào nhà. Trưởng thôn Võ Phúc Ngân hét lớn.
Này, Võ Tòng, đừng vào đó. Tôi sẽ sắp xếp chỗ ở cho ông nội, tôi phải về. Trong nhà chú hai, Võ Công ngồi trên giường, mơ màng ngủ gật. Trong sân thì đang huyên náo, ông nội có biết không? Thấy cháu nội đi vào, ông già vươn tay ra và nói lớn. Võ Tòng, đến giường này ông nội ngủ không quen. Cái giường này vừa rộng vừa sạch sẽ, gọn gàng. Sao không ngủ được? Ông nội, tối nay ông ngủ trên giường này. Võ Tòng, con cũng ngủ ở đây đi. Con ngủ với ông nội đi. Ông nội ơi, chú Hai sẽ ngủ với ông. Tối nay chú Hai sẽ chăm sóc cho ông nội. Thằng Hai ngủ với ông à? Được, được. Ổn định đi ông nội. Ra khỏi nhà đến trước mặt chú hai. Chú Hai, ông nội ngủ gật rồi, cho ông nội đi ngủ sớm đi. Mặc dù đêm không quá lạnh, nhưng người già vẫn không chịu nổi. Đừng tắt bếp. Võ Đại Lang ngơ ngác trả lời một câu. Biết rồi. Võ Tòng xoay người về nhà. Đến cổng nhớ lại điều gì đó, quay người lại dặn dò chú hai một câu. Chú Hai, ông nội cháu muốn ăn trứng ốp la vào buổi sáng. Tôi đã nấu rồi, cho muối vào thôi. Trong nhà Võ Đại Lang có không ít người vây xem. Võ Tòng cố ý hét lên câu này để bọn họ nghe thấy.